Xin chào các bạn nha. Xin chào mừng quay trở lại với kênh của mình. Tuần này chúng ta cùng nhau làm cái bộ nguồn với hai mức nguồn là 5V và 24V nhé. Tận dụng từ cái bo của máy fax cũ mình đã giã ra từ lần trước đó. Mình có một cái hộp hơi lớn nhưng mà thôi thì nó có nắp đậy và có gioăng cao su cho nó kín nước. Mình dùng tạm cái này. Lần trước mình có cái hộp nó nhỏ gọn hơn thì trông về cái thẩm mỹ nó sẽ đẹp hơn. Nhưng thôi cái này cũng được, có sẵn. Mình sẽ cho nó vào cái hộp, rồi mình tìm cách mình cố định cái bo lại, bắt vít cố định nó lại. Sau đó mình sẽ khoét một cái lỗ vuông để mình nhét cái củ cắm nguồn để cắm cái dây nguồn. Mình sẽ dùng cái dây của cái máy in đó, cái dây nguồn của máy in máy tính đó. Mình sẽ cắm dùng cái dây đó. Đó, mình đã lắp được rồi nhá. Mình đã khoét xong cái lỗ, cố định được cái bo rồi. Bây giờ mình sẽ khoan bốn cái lỗ để lắp cái cầu đấu dây loa vào. Nó có 4 chân mà. Mình sẽ đưa các tiếp điểm qua cái 4 cái lỗ đó. Bên trong mình sẽ hàn dây. Đó là các cặp dây thôi. Dây mát sẽ chung. Đây là cái cầu đấu dây 4 chân. Mình sẽ bắn 2 con vít để cố định cái cầu đấu dây. Rồi, mình đã bắt xong, mình đã cố định nó lại rồi. Bây giờ mình sẽ hàn các cái đầu dây. Mình đã hàn xong 2 cái mức nguồn vào cái cầu đấu dây. Giờ mình sẽ kiểm tra cái điện áp ra của nó nhé.
dây mát chung. Đó, đồng hồ mình gần hết pin, nó đang hiển thị 23V, nguồn là nguồn 24V nhé. Nó hiển thị 4V thì chính là nguồn 5V đó. Đồng hồ của mình hết pin rồi. Đây nó có sợi gioăng cao su để chống nước. Mình sẽ lắp cái gioăng vào cái nắp. Đó, từ một cái bo nguồn và một cái hộp, một cầu đấu dây, mình đã có một bộ nguồn gồm 2 mức nguồn 5V và 24V nhé, để dùng một số việc lặt vặt trong gia đình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thấy video thú vị, hãy like, comment, subscribe để mình có thêm động lực làm những video ngày một tốt hơn. Xin hẹn gặp lại các bạn ở video tuần sau. Bye bye.